Chứng kiến các cuộc giao tranh kịch liệt nhất, chiến sự Bakhmut đang rơi vào thế giằng co, chưa phân thắng bại. Theo quan chức Donetsk, Ukraine muốn chọc thủng hai sườn Bakhmut, trong khi đó Kiev thừa nhận Nga đạt thành quả. Đáng chú ý, Bộ Thông tin Ukraine triển khai số binh sĩ lớn dọc tiền tuyến Zaporizhia. Anh nhận định Nga ngày càng lo ngại về khả năng bảo vệ Crimea sau vụ tàu chật bánh. Nga tái triển khai chiến đấu cơ ở Belarus, Minsk dựng răng rồng khi Ukraine sắp phản công. Ở diễn biến khác, Chủ tịch Tập Cận Bình tuyên bố kế hoạch hợp tác phát triển toàn diện dành cho khu vực Trung Á. Mỹ, Trung Quốc sắp tổ chức đàm phán cấp bộ trưởng về thương mại. Hàn Quốc hy vọng tiếp tục hợp tác kinh tế với Trung Quốc giữa căng thẳng ngoại giao. Nhật Bản và Đức muốn tăng cường hợp tác với các nước Nam bán cầu. Một số thông tin không kém phần quan trọng, Pháp và Tây Ban Nha tranh cãi về xuất nhập khẩu năng lượng. Người dùng TikTok ở Montana đệ đơn kiện chặn lệnh cấm của bang Mỹ. Italia bắt giữ một người đàn ông bất ngờ lao xe vào tòa thánh Vatican. Hàng ngàn người Argentina xuống đường lên án thỏa thuận với Quỹ tiền tệ quốc tế. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, Nga và Ukraine đều dồn lực cho trận đánh tại Bakhmut trong nhiều tuần qua và chiến sự đang rơi vào thế giằng co. Theo nhận định ngày 19 tháng 5 của một quan chức tại Donetsk, quân đội Ukraine có kế hoạch chọc thủng quân Nga ở hai sườn thành phố Bakhmut để làm phức tạp các bước tiến của lực lượng đối phương. Trong khi đó, Ukraine thừa nhận Moscow đã đạt thành quả tại pháo đài miền đông này. Ông Denis Pushilin, quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng nhận định rằng Ukraine đang cố chọc thủng hai bên sườn pháo đài để khiến Nga gặp khó khăn, nhưng quân đội của Moscow đang thực hiện nhiều biện pháp để ngăn chặn điều đó. Ông nói với Sputnik, tình hình ở các sườn đã được cải thiện và việc tăng cường lực lượng ở đó đã đạt hiệu quả. Vị quan chức cũng nói rằng con đường mà Kiev sử dụng để tiếp tế quân đội ở Bakhmut đang chịu hỏa lực của quân đội Nga. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga ngày 5 tháng 5 thông báo đã phá hủy một cây cầu gần Chasiv, nơi Ukraine từng sử dụng để cung cấp đạn dược cho binh lính ở Bakhmut và triển khai thêm binh sĩ. Cũng trong ngày 19 tháng 5, một quan chức thân Nga tại Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng nói với TASS rằng Bộ Chỉ huy quân sự Ukraine đã nhanh chóng triển khai lực lượng dự bị đến gần Bakhmut và Chasiv do các tổn thất nặng nề trên mặt trận. Ông Andrei Maroko tuyên bố có các báo cáo cho rằng quân dự bị của Ukraine đang được triển khai để bù đắp những tổn thất. Theo ông, binh lính Ukraine bị thương đang được thay thế kịp thời trên chiến trường. Về phía Ukraine, Bộ trưởng Quốc phòng Hanna Maliar ngày 19 tháng 5 xác nhận lực lượng Nga đã chiếm được một số vùng tại Bakhmut. Tuyên bố đưa ra sau khi Ukraine cho biết họ đã giành lại một số khu vực ở thành phố này trong vài ngày qua. Theo vị bộ trưởng, dù Nga đạt thành quả nhưng họ vẫn không kiểm soát được Bakhmut và giao tranh vẫn tiếp tục. Cũng nói về chiến địa khốc liệt Bakhmut, Sputnik ngày 19 tháng 5 dẫn lời Phó Thủ tướng Nga Marat Kunuslin thông báo kế hoạch tái thiết thành phố sẽ hoàn thiện khi Nga chiếm được pháo đài này. Theo ông, thành phố không ghi nhận mức thiệt hại nghiêm trọng. Phát biểu tại diễn đàn Kazan, Nga, Thế giới Hồi giáo, Phó Thủ tướng Nga cho hay, khi Nga kiểm soát được thành phố, chúng tôi sẽ lên kế hoạch tái thiết. Tôi đã đến đó và xem xét mức độ tàn phá. Tôi không cho rằng toàn bộ thành phố bị tàn phá, hoàn toàn có thể tái thiết thành phố. Theo vị quan chức, Nga đã ước tính ngân sách sơ bộ và đang vạch ra kế hoạch hành động. Một nhóm các doanh nghiệp muốn tham gia dự án tái thiết đã được hình thành. Ông Kunuslin nói thêm. Sputnik cho hay Phó Thủ tướng Nga đã đến Bakhmut vào cuối tháng 4. Bakhmut là một trung tâm giao thông quan trọng, từng là nơi cung cấp hậu cần cho lực lượng Ukraine đóng quân trong khu vực. Đây cũng là nơi chứng kiến các cuộc giao tranh đẫm máu nhất, dai dẳng nhất của cuộc xung đột. Liên quan đến thông tin Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 ở thành phố Hiroshima vào cuối tuần này. Theo Reuters, một quan chức Ukraine ngày 19 tháng 5 xác nhận và khẳng định những điều quan trọng sẽ được quyết định ở sự kiện này. Giới chức Ukraine và phương Tây cho biết ông Zelensky sẽ có mặt tại thượng đỉnh G7, gây áp lực mới lên Nga. Nguồn tin tiết lộ với Reuters, ông Zelensky sẽ tham dự sự kiện vào ngày Chủ nhật 21 tháng 5. Sự hiện diện của ông và lời kêu gọi ủng hộ nhiều hơn dành cho Kiev sẽ tăng thêm tính cấp bách cho các cuộc thảo luận tại Nhật Bản. Các nhà lãnh đạo dự kiến sẽ công bố các lệnh trừng phạt mới đối với Nga và siết chặt hợp tác trong việc chống lại ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc. Theo Oleksiy Danilov, thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, những điều quan trọng sẽ được quyết định ở sự kiện này. Ông khẳng định sự tham gia của ông Zelensky là hoàn toàn cần thiết nhằm bảo vệ lợi ích của Ukraine. Nhà Trắng từ chối bình luận về thông tin trên. Ông Vladimir Rogov, quan chức thân Nga ngày 19 tháng 5 chia sẻ với TASS,
Ukraine đã triển khai khoảng 65.000 binh sĩ Ukraine dọc theo ranh giới giao chiến ở vùng Zaporizhia hoặc gần đó. Hiện tại khoảng 65.000 quân lính Ukraine đang bố trí dọc theo đường giao tranh Zaporizhia hoặc gần đó. Đây là một con số lớn, chưa nói đến lực lượng lớn của đối phương hiện diện trong các trung tâm hậu cần ở thành phố Zaporizhia, Dnepropetrovsk và các thành phố khác, ông nói. Quyền thống đốc vùng Zaporizhia Yevgeny Baletsky ngày 18 tháng 5 cho biết quân đội Ukraine đã bỏ lỡ cơ hội tổ chức phản công ở khu vực vào mùa thu năm 2022. Ông liên tục nói rằng một tuyến phòng thủ mạnh mẽ đã được thiết lập dọc theo đường giao tranh ở khu vực Zaporizhia. Mặt khác, ông Rogov cho biết hướng Zaporizhia có thể trở thành khu vực ưu tiên của quân đội Ukraine do Kiev có kế hoạch chiếm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia, tiến ra biển Azov và nhắm mục tiêu vào Crimea. Ukraine hiện chưa bình luận về thông tin trên. Ở mặt trận khác cũng liên quan đến căng thẳng Nga-Ukraine, Bộ Quốc phòng Anh ngày 19 tháng 5 công bố báo cáo nhận định Nga sẽ ngày càng lo ngại về khả năng bảo vệ cơ sở hạ tầng ở Crimea sau khi Moscow tuyên bố can thiệp bên ngoài đã khiến một đoàn tàu chật bánh ở bán đảo. Ngày 18 tháng 5, một đoàn tàu đã gặp nạn gần khu vực Simferopol, thủ phủ Crimea, chặn đường sắt duy nhất vào cảng Sevastopol. Cảng này được dùng làm căn cứ cho hạm đội Biển Đen của Nga. Theo Bộ Quốc phòng Anh, sự cố sẽ làm gián đoạn hoạt động chuyển vật tư, vũ khí, chẳng hạn như tên lửa hành trình Kalib. Bất cứ hành động phá hoại trong khu vực nhạy cảm này sẽ gia tăng lo ngại của Điện Kremlin về khả năng bảo vệ cơ sở hạ tầng quan trọng ở Crimea. Bộ Quốc phòng Anh cho biết trong bản cập nhật tình báo mới nhất, Crimea nằm dưới quyền kiểm soát của Nga kể từ khi Moscow sáp nhập từ Ukraine vào năm 2014, nhưng Ukraine liên tục khẳng định sẽ quyết chiến để giành lại bán đảo này. Hiện Nga chưa bình luận về nhận định của Bộ Quốc phòng Anh. Trang New Choice of Ukraine dẫn thông tin từ kênh Hajun cho hay, vào ngày 18 tháng 5, Nga đã tái triển khai 8 máy bay chiến đấu Su-34 và 2 chiến đấu cơ Su-30SM đến sân bay quân sự Mochulichi ở Belarus. Trước đó, các máy bay này thường đặt ở sân bay Vranovichy. Cũng theo trang New Voice of Ukraine, một hàng rào chống tăng răng rồng đã xuất hiện cách 10 km bên ngoài thành phố Gomel của Belarus, gần đường cao tốc M8 hướng tới biên giới Ukraine. Ngoài ra, công việc xây dựng cũng đang được tiến hành bên cạnh những hàng rào bê tông này, có lẽ nhằm xây dựng các công sự khác. Tại một cuộc họp, Tổng thống Belarus đã gọi cuộc phản công của Ukraine là thông tin sai lệch và tuyên bố sẽ không có cuộc phản công nào, trang New Voice of Ukraine cho hay. Trước đó, cơ quan biên phòng nhà nước Ukraine báo cáo rằng có khoảng 2.800 binh sĩ Nga vẫn ở Belarus. Theo Sputnik, ngày 19 tháng 5, Ukraine có 5 tháng để chứng minh những thành quả đáng kể, nếu không sẽ chịu áp lực tham gia các cuộc hòa đàm với Nga. Thông tin được truyền thông Mỹ công bố trích dẫn nhận định của các quan chức châu Âu giấu tên. Theo một quan chức châu Âu, Mỹ đang bước vào cuộc bầu cử khốc liệt và người dân Mỹ có thể thấy thuyết phục nếu khoản viện trợ 113 tỷ đô la dành cho Ukraine có hiệu quả, giúp Kiev tiến công trên mặt trận. Giới chức Mỹ cho rằng gói viện trợ 48 tỷ đô la hiện tại đủ để Ukraine duy trì trong 5 tháng nữa. Nhưng theo các đồng minh châu Âu của Washington, các gói viện trợ tương lai có thể sẽ không đạt được mức như thế, Sputnik đưa tin. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vừa qua đã có chuyến công du các nước châu Âu nhận thêm hàng tỷ đô la viện trợ. Đây là tín hiệu tích cực khi nhà lãnh đạo khẳng định Kiev cần nhiều vũ khí phương Tây hơn để phát động chiến dịch phản công. Tuy nhiên, hỗ trợ từ châu Âu chỉ là một phần nhỏ so với Mỹ, Sputnik bình luận. Tại Mỹ, dù Tổng thống Joe Biden vẫn kiên định ủng hộ Ukraine, nhưng ông Donald Trump, đối thủ tiềm năng của nhà lãnh đạo trong cuộc tranh cử 2024, lại khẳng định ông muốn tập trung vào việc giải quyết ổn thỏa để ngừng việc người dân bị giết hại. Ông Trump cũng không cam kết gửi thêm viện trợ và hứa sẽ kết thúc xung đột chỉ trong 24 giờ. Theo Sputnik, đã có những ám chỉ từ các đảng viên Cộng hòa khác rằng sự ủng hộ dành cho Ukraine không phải là vô hạn và tình cảm của người dân Mỹ dành cho Ukraine dường như đang tuột dốc. Các cuộc thăm dò cho thấy tỷ lệ ủng hộ dành cho quốc gia Đông Âu đã sụt giảm tới 48% vào tháng 1, trong khi tỷ lệ này là 73% vào mùa hè năm ngoái, theo Sputnik. Nếu Ukraine không đạt được các thành tựu đáng kể, xu hướng đó khó có thể tự đảo ngược. Một quan chức cho biết nếu tháng 9 đến gần và Ukraine không đạt được thành tựu đáng kể thì áp lực quốc tế đối với phương Tây để đưa các bên đến bàn đàm phán sẽ rất lớn. Cả Đại hội đồng Liên Hợp Quốc và Hội nghị thượng đỉnh G20 đều diễn ra vào tháng 9. Cả hai sự kiện sẽ là cơ hội để Moscow và Kiev ngồi vào bàn đàm phán. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, thưa quý vị, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa tiết lộ một kế hoạch toàn diện nhằm thúc đẩy sự phát triển của khu vực Trung Á, nhằm đảm nhận vai trò mới tại khu vực vốn chịu ảnh hưởng sâu rộng từ Nga. Reuters ngày 19 tháng 5 dẫn lời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết là Bắc Kinh sẵn sàng phối hợp thực hiện chiến lược phát triển với Kazakhstan, Kyrgyzstan,
Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan, đồng thời thúc đẩy tiến trình hiện đại hóa tất cả các quốc gia này. Ông Tập cho rằng hội nghị thượng đỉnh này đã góp phần tạo thêm động lực mới cho sự phát triển và hồi sinh của 6 quốc gia, đồng thời truyền năng lượng tích cực cho những nỗ lực nhằm đảm bảo hòa bình, ổn định trong khu vực. Reuters cho hay, với hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc-Trung Á lần này, Bắc Kinh đang đi đầu trong cuộc đua giành ảnh hưởng chính trị và nguồn năng lượng ở khu vực giàu tài nguyên bậc nhất châu Á. Trong bối cảnh Nga bị phân tâm bởi cuộc chiến với Ukraine và Hoa Kỳ vừa rút quân khỏi Afghanistan, ngoài ra 5 quốc gia thuộc Liên Xô cũ với một mạng lưới các hành lang thương mại sẽ cung cấp cho Trung Quốc các tuyến đường vận chuyển thay thế trong trường hợp các tuyến giao thương khác bị gián đoạn. Sự ủng hộ của Trung Quốc đối với Trung Á cũng là thông điệp phản bác các cáo buộc của Mỹ khi Hoa Kỳ đề cập đến chính sách ngoại giao cưỡng ép của Bắc Kinh tại hội nghị thượng đỉnh G7. Ông Tập cho rằng Trung Quốc và các quốc gia Trung Á nên củng cố lòng tin và đưa ra sự ủng hộ rõ ràng, mạnh mẽ đối với các lợi ích cốt lõi như chủ quyền, độc lập, phẩm giá quốc gia và sự phát triển lâu dài. Ông không đề cập đến Ukraine giống như các quốc gia Trung Á là một phần của Liên Xô, nhưng tuyên bố Trung Quốc sẵn sàng giúp các nước Trung Á cải thiện việc thực thi pháp luật, an ninh và xây dựng năng lực quốc phòng. NHK ngày 19 tháng 5 cho hay, một nguồn tin chính phủ Trung Quốc tiết lộ, Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào và người đồng cấp Mỹ Gerald Raimondo sẽ có cuộc hội đàm vào tuần tới tại Washington. Vị quan chức Trung Quốc sẽ đến Mỹ tham dự cuộc họp của các bộ trưởng thương mại của Tổ chức Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC. Nguồn tin nêu thêm, khi đến Mỹ, ông Vương Văn Đào cũng sẽ thảo luận với đại diện thương mại Mỹ Catherine Tai. Theo nguồn tin, các cuộc gặp sẽ là cơ hội để hai nước thảo luận những vấn đề quan tâm trong lĩnh vực kinh tế, thương mại thông qua các kênh song phương, đa phương. Rạn nứt giữa Washington và Bắc Kinh đã trở nên sâu sắc hơn sau sự cố khinh khí cầu Trung Quốc bị bắn rơi. Tại thủ đô Áo vào tuần trước, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan và nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị đã đồng ý sẽ tiếp tục đối thoại song phương. Hồi tháng trước, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cũng nhấn mạnh, nước này sẽ tiếp tục cam kết thương mại với Trung Quốc. Bà nói sự chia cắt hai nền kinh tế sẽ là thảm họa đối với hai quốc gia. Theo NHK, giới quan sát đang theo dõi tình hình và xem xét liệu các cuộc gặp trong tuần tới sẽ dẫn đến bước đột phá nào nhằm hàn gắn quan hệ trắc trở giữa hai ông lớn hay không. Reuters đưa tin Bộ trưởng Tài chính Hàn Quốc ngày 19 tháng 5 đã gặp Đại sứ Trung Quốc và thảo luận về hợp tác kinh tế song phương giữa lúc căng thẳng ngoại giao với Bắc Kinh. Theo tuyên bố của Bộ Tài chính Hàn Quốc, Bộ trưởng Cho Kyung-ho đã bày tỏ hy vọng tiếp tục hợp tác kinh tế giữa hai nước trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và hai bên cùng có lợi. Tuyên bố nói thêm, Bộ trưởng Hàn Quốc cũng yêu cầu hỗ trợ từ phía Trung Quốc nhằm chuẩn bị cho cuộc họp song phương các bộ trưởng kinh tế diễn ra trong năm nay tại Seoul. Tuy nhiên, Bộ Tài chính Hàn Quốc không tiết lộ các tuyên bố của Đại sứ Trung Quốc Shin Ha-minh trong cuộc họp. Căng thẳng trong quan hệ giữa hai nước chủ yếu xoay quanh các vấn đề địa chính trị khu vực, bao gồm liên quan đến đảo Đài Loan. Reuters bình luận tình hình này có thể gây tổn thương đến nền kinh tế Hàn Quốc, vốn đã bị ảnh hưởng bởi xuất khẩu sụt giảm. Giá cổ phiếu của các công ty Hàn Quốc có hoạt động kinh doanh tại Trung Quốc đã tăng vào ngày 19 tháng 5, với nhà sản xuất nội dung truyền thông CJ ENM tăng 2,5% và nhà phát triển trò chơi trực tuyến Netmobile tăng 1,5% theo Reuters. Thưa quý vị, Triều Tiên vừa lên tiếng cáo buộc các cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Hàn Quốc là hành vi tống tiền đối với chiến lược hạt nhân của Bình Nhưỡng. Đồng thời, Triều Tiên cam kết sẽ có hành động tương thích để chống lại sự điên rồ từ những kẻ hiếu chiến. Reuters cho hay từ tháng 3, Mỹ và Hàn Quốc đã tổ chức một loạt các cuộc tập trận thường niên, bao gồm các cuộc tập trận trên không và trên biển, có sự tham gia của một tàu sân bay và máy bay ném bom hạng nặng của Hoa Kỳ. Triều Tiên đã phản ứng giận dữ trước các cuộc tập trận, gọi đây là hành động tập dượt chuẩn bị cho quá trình xâm lược. Trong thông báo ngày 19 tháng 5, hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA cho rằng âm mưu của Mỹ và Hàn Quốc nhằm áp đảo Bình Nhưỡng về mặt quân sự là một dấu hiệu hiếu chiến điên cuồng, rõ ràng đến mức Triều Tiên không thể bỏ qua. Các hoạt động hợp tác hạt nhân ồn ào giữa Mỹ và Hàn Quốc chắc chắn sẽ nhận được những phản ứng tương thích. Triều Tiên sẽ tiếp tục phát triển các chương trình vũ khí bởi đó là hành động hợp pháp của một quốc gia có chủ quyền, với mục tiêu đạt được năng lực tự vệ mạnh mẽ hơn. Thông báo của KCNA nhấn mạnh, được biết Triều Tiên đã đẩy mạnh hoạt động quân sự trong những tháng gần đây. Quốc gia này vừa công bố thiết kế loại đầu đạn hạt nhân mới nhỏ hơn với năng lực bắn tên lửa đạn đạo xuyên lục địa có khả năng tấn công nước Mỹ. Ngoài ra, Bình Nhưỡng đang thử nghiệm loại máy bay không người lái dưới nước có khả năng tấn công hạt nhân. Trong tuần này, ông Kim Jong-un cũng vừa đến thị sát một trạm vệ tinh quân sự. Nhà lãnh đạo Triều Tiên khẳng định việc phóng thành công một vệ tinh do thám là một yêu cầu cấp bách đối với môi trường an ninh hiện nay. Bộ Ngoại giao Nhật Bản ngày 19 tháng 5 thông báo một nhóm khoảng 30 chuyên gia Hàn Quốc sẽ đến nước này để kiểm tra các cơ sở liên quan đến kế hoạch xả nước thải từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Đoàn thanh sát sẽ đến từ ngày 22 đến 25 tháng 5. Chuyến thăm được thống nhất giữa hai nước khi Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tới Seoul hồi đầu tháng này, khi Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol thực hiện nhiều biện pháp nhằm cải thiện quan hệ với Tokyo sau nhiều năm căng thẳng. Nhật Bản có kế hoạch xả nước thải nhiễm xạ từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển từ mùa hè này. Động thái khiến nhiều nước lo ngại về tác động môi trường có thể xảy ra. Cũng nói về đất nước mặt trời mọc, NHK ngày 19 tháng 5 cho hay các nhà lãnh đạo Nhật Bản và Đức đã đồng ý tăng cường hợp tác với các nền kinh tế mới nổi và đang phát triển, được gọi chung là các nước Nam bán cầu. Thủ tướng Kishida Fumio và người đồng cấp Đức Olaf Scholz đã hội đàm tại thành phố Hiroshima vào sáng 19 tháng 5 trước thềm khai mạc hội nghị thượng đỉnh G7. Ông Kishida nói ông hy vọng sẽ dẫn dắt các cuộc thảo luận của G7 về việc duy trì và củng cố trật tự quốc tế tự do và cởi mở dựa trên luật pháp. Hai nhà lãnh đạo nhất trí thúc đẩy đàm phán với các nước Nam bán cầu. Trong cuộc gặp thượng đỉnh, các bên cũng nhất trí chuyển tới cộng đồng quốc tế cam kết của G7 trong việc tiếp tục trừng phạt Nga và ủng hộ Ukraine. Ngoài ra, hai vị thủ tướng còn xác nhận hợp tác nhằm giải quyết hàng loạt vấn đề, trong đó có liên quan đến Trung Quốc và Triều Tiên. Châu Âu từ lâu đề ra mục tiêu phát triển năng lượng sạch và nhu cầu này càng tăng lên sau khi các nước EU quyết tâm giảm phụ thuộc vào khí đốt Nga. Tuy vậy, việc sản xuất và mua bán nhiên liệu sạch giữa các nước châu Âu vẫn rất gập ghềnh. Ở đơn cử như với hai nước láng giềng Tây Ban Nha và Pháp đã có nhiều tranh luận về xuất khẩu nhiên liệu hydro. Bộ trưởng Năng lượng Tây Ban Nha bà Teresa Ribera ngày 16 tháng 5 nói với Reuters, Pháp nên đảm bảo có đủ nguồn cung điện để đáp ứng nhu cầu trong nước trước khi Paris sử dụng các nhà máy điện hạt nhân để sản xuất hydro nhằm xuất khẩu thông qua dự án đường ống với Tây Ban Nha. Chúng tôi không muốn rơi vào tình cảnh khi mà Pháp tăng nhu cầu điện chỉ để tăng sản xuất hydro. Điều đó thật vô nghĩa, bà Ribera nói với Reuters. Bình luận của nữ bộ trưởng tiếp nối cuộc tranh luận sôi nổi và gay gắt ở châu lục về cách làm thế nào để thoát khỏi phụ thuộc khí đốt Nga, tìm kiếm các nguồn cung thay thế. Trái với các quốc gia hàng xóm khác, Tây Ban Nha và Pháp suốt nhiều năm không thể nhất trí xây dựng đường ống khí đốt chạy dọc theo dãy núi Pyrenees. Tuy vậy, hồi năm ngoái, hai nước ký thỏa thuận phát triển đường ống dẫn hydro giữa Barcelona và Marseille. Nhưng ngay sau đó, hàng loạt bất đồng nổ ra về vấn đề dán nhãn hydro được sản xuất bằng điện hạt nhân hay là về loại hydro nào có thể vận chuyển qua đường ống. Cuộc tranh luận diễn ra khó khăn khi cả Pháp và Tây Ban Nha đều đã chi tiền lớn để sản xuất nhiên liệu sạch hydro, yếu tố có thể thay đổi cuộc chơi trong nỗ lực chuyển đổi năng lượng của châu Âu. Bà Ribera cho biết Tây Ban Nha cách đây không lâu sẵn sàng cung cấp điện cho người hàng xóm Pháp khi họ gặp trục trặc với các nhà máy điện hạt nhân. Năm ngoái, một số lượng kỷ lục trong tổng số 56 lò phản ứng hạt nhân của Pháp đã ngừng hoạt động để bảo trì và kiểm tra, làm giảm đáng kể sản lượng và buộc nước này phải nhập khẩu điện. Năm 2022, Tây Ban Nha xuất khẩu 9 terawatt điện cho Pháp, theo dữ liệu của nhà vận hành lưới điện Red Electrica của xứ sở bò tót. Theo đó, năm ngoái là lần đầu tiên từ 2010, Tây Ban Nha xuất khẩu dòng năng lượng tới quốc gia hàng xóm phía Bắc. Chúng tôi đã buộc phải xuất khẩu ở mức cao nhất có thể do chúng tôi phải sản xuất điện nhiều hơn lượng điện có thể tạo ra bằng nhiên liệu tái tạo và cũng phải dùng khí đốt nhiều hơn mức Tây Ban Nha mong muốn, bà Ribera nói. Bộ Năng lượng Pháp chưa đưa ra bình luận sau bài phỏng vấn bà Ribera. Được biết, hydro có thể được sản xuất theo nhiều cách, trong đó có phương pháp điện phân, sử dụng dòng điện để tách nước thành oxy và hydro. Hydro là một loại khí mạnh, có thể sử dụng cho vận tải nặng, sưởi ấm và cả các ngành công nghiệp nặng. Hydro cũng là nguồn năng lượng thân thiện với môi trường bởi từ trong phân tử không có chứa bất kỳ nguyên tố hóa học nào như là carbon, lưu huỳnh hay nitơ. Hydro còn là một loại khí có nhiệt cháy cao nhất trong số các nhiên liệu trong thiên nhiên. Do đó, đây được xem là một nhiên liệu sạch lý tưởng. Ủy ban châu Âu đã đặt mục tiêu đạt công suất điện phân hydro tái tạo tại Liên minh châu Âu là 40 GW vào năm 2030. Tiếp tục chương trình là một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Reuters ngày 19 tháng 5 dẫn lời cơ quan di cư Guatemala thông báo chuyến bay với hơn 100 người di cư bị trục xuất khỏi Mỹ đã trở về thủ đô Guatemala vào ngày 17 tháng 5. Ở đây là một trong số các chuyến bay đầu tiên diễn ra sau khi tiêu đề 42 kết thúc và tiêu đề 8 có hiệu lực. Trên chuyến bay có 115 người Guatemala bao gồm 4 phụ nữ. Tiêu đề 42 được chính quyền Mỹ ban hành trong thời kỳ đại dịch Covid-19 đã khiến hàng trăm ngàn người di cư tại biên giới Mỹ-Mexico không thể tìm kiếm tị nạn từ năm 2020. Chính sách này đã kết thúc vào ngày 11 tháng 5 vừa qua. Theo tiêu đề 8, người di cư không thể tìm kiếm tị nạn ở Mỹ nếu họ đã đi qua một quốc gia khác mà không yêu cầu hỗ trợ hoặc đến Mỹ bằng cách bất hợp pháp. Việc trục xuất người di cư dự kiến sẽ tiếp tục theo tiêu đề 8. Theo Reuters, Mỹ đã trục xuất 61.433 người Guatemala theo tiêu đề 42 từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 5 năm 2023.
Thưa quý vị, Thống đốc Montana ở Mỹ ngày 17 tháng 5 đã ký luật cấm TikTok ở bang này, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024. Ngay lập tức vào ngày 18 tháng 5, một số người dùng TikTok, những người tạo nội dung đăng trên ứng dụng video ngắn, đã đệ đơn lên tòa án liên bang nhằm tìm cách ngăn chặn lệnh cấm, Reuters đưa tin. Theo Reuters, nhóm người dùng TikTok lập luận rằng bang Montana không có thẩm quyền ban hành luật liên quan đến an ninh quốc gia và vi phạm quyền của người dân trong tu trình án thứ nhất của Mỹ. TikTok, nền tảng mạng xã hội do Trung Quốc sở hữu, đang đối mặt với áp lực ngày càng tăng khi các nhà lập pháp và quan chức Mỹ liên tục kêu gọi cấm ứng dụng này trên toàn quốc, với lo ngại về khả năng can thiệp của Bắc Kinh. Một số người dân Montana tỏ ra khá đồng tình với lệnh cấm, viện lý do các rủi ro nghiêm trọng với TikTok. Tuy nhiên, theo Jenna Levertop, cố vấn chính sách cấp cao của Liên minh Quyền Tự do Dân sự Mỹ, cho biết là có nhiều yếu tố cần xem xét xoay quanh lệnh cấm, bao gồm tác động đến các doanh nghiệp nhỏ ở Montana. Mọi người đang lo ngại sẽ không thể truy cập TikTok, đặc biệt là các chủ doanh nghiệp nhỏ. Tôi nghe nói rằng mọi người ở Montana dùng TikTok để tiếp cận các khách hàng trên khắp cả nước, bởi đây chỉ là một tiểu bang nhỏ, họ cần TikTok để xây dựng doanh nghiệp, bà Levertop giải thích. Theo Reuters, bà còn tỏ ra thận trọng đối với các lập luận về an ninh quốc gia. Trong suốt chiều dài lịch sử, chính phủ Mỹ đã nhiều lần viện dẫn lo ngại an ninh quốc gia để biện minh cho các hành vi vi phạm quyền tự do ngôn luận. Do đó chúng ta cần phải đấu tranh, bà Levertop nói thêm. Montana, tiểu bang phía Tây nước Mỹ với dân số chỉ hơn 1 triệu người, cho biết là cửa hàng ứng dụng hoặc công ty TikTok sẽ bị phạt $10.000 mỗi ngày nếu tạo điều kiện truy cập ứng dụng hoặc cho phép tải ứng dụng này cho đến khi chịu nộp phạt và dừng hành vi này. David Tropnes, phó giáo sư về an ninh mạng tại Đại học Đông Bắc Mỹ nhận định có khả năng lệnh cấm trên sẽ khó thực hiện. Theo quan điểm cá nhân, ông không thấy TikTok gây ra mối đe dọa nghiêm trọng hơn các công ty lớn khác ở Mỹ, mà cũng thu thập dữ liệu từ người dùng nhưng không chịu lệnh cấm gì. Christian Puller, một người dùng TikTok tạo ra các video châm biếm về Montana, đã lên tiếng chỉ trích lệnh cấm mới. Anh cho rằng dù anh chỉ tạo nội dung TikTok cho vui và kiếm một chút tiền, lệnh cấm sẽ tác động tiêu cực đến anh. Thử tưởng tượng xem, tôi sẽ dành khoảng 4 năm để xây dựng tài khoản, và bỗng nhiên, thống đốc của tôi không thích ứng dụng này, và tất cả biến mất. Tôi không thể chịu được. Christian Puller chia sẻ với Reuters. Phản ứng trước lệnh cấm, TikTok ngày 17 tháng 5 tuyên bố động thái vi phạm quyền của người dân theo tu trình án thứ nhất và sẽ tiếp tục làm việc để bảo vệ quyền lợi của người dùng trong và ngoài bang Montana. TikTok cũng liên tục phủ nhận việc chia sẻ dữ liệu với chính phủ Trung Quốc và khẳng định công ty sẽ không làm như vậy nếu được yêu cầu. Reuters dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Mexico ngày 18 tháng 5 thông báo gần 50 người di cư từ nhiều nước đã bị bắt cóc ở nước này đã được tìm thấy. Theo một nhân chứng, thì bọn bắt cóc đòi tiền chuộc lên tới $2.000 từ chủ xe buýt chở nhóm người di cư và bắt cóc các hành khách. Theo Reuters, 49 người di cư từ Honduras, Haiti, Venezuela, El Salvador, Brazil và Cuba đã được tìm thấy sau khi bị bắt cóc trên một xe buýt ở trung tâm Mexico. Nhóm người được tìm thấy ở nhiều khu vực. Hàng trăm thành viên của lực lượng vũ trang Mexico đã tham gia chiến dịch tìm kiếm. Hiện vẫn còn một số người di cư và các tài xế xe buýt vẫn đang mất tích. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Luis Crescencio Sandoval, các tài xế là mối lo ngại chính hiện nay. Một vài nhân chứng nói với chính quyền rằng một nhóm tội phạm bất ngờ ập vào xe buýt khi nhóm người di cư dừng tại một trạm xăng. Họ đòi tiền chuộc 40.000 peso, tương đương $2.250 từ chủ xe buýt và bắt cóc nhóm người. Đây là vụ bắt cóc mới nhất ở Mexico khi nhiều người di cư phải vượt qua khu vực đầy rẫy bạo lực và tệ nạn, biến họ dễ trở thành con mồi của bọn tội phạm. Vào cuối năm ngoái, một số xe buýt chở người Nicaragua đã bị bắt cóc tại bang Durango, miền Bắc Mexico. Đó là một trong các vụ bắt cóc người di cư lớn nhất được biết đến ở quốc gia Bắc Mỹ trong những năm gần đây. Vatican thông báo một người đàn ông đã vi phạm an ninh của tòa thánh sau khi lái xe tốc độ cao lao đến sân thánh điện, nơi ở chính thức của giáo hoàng. Cảnh sát Vatican đã nổ súng và bắn trúng chiếc xe. Người đàn ông tuổi ngoài 40 và được mô tả là tâm thần không ổn định. Vi phạm xảy ra vào khoảng 8 giờ tối theo Reuters. Theo cảnh sát địa phương, người này đầu tiên cố gắng vào Vatican nhưng bị vệ binh từ chối. Sau đó, ông tăng tốc xe và phóng qua cổng Schengen, cũng như trạm kiểm soát thứ hai gần vương cung Thánh đường Phêrô. Một cảnh sát đã nổ súng và bắn trúng tấm chắn ở phía trước xe, nhưng tài xế vẫn tiếp tục tăng tốc. Ông bị bắt trong sân và được bác sĩ Vatican kiểm tra. Ngày 18 tháng 5, hàng ngàn người Argentina đã diễu hành qua các đường phố của thủ đô Buenos Aires, biểu tình phản đối thỏa thuận với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Theo Reuters, người dân lên án tình trạng thiếu việc làm, lương thấp và nạn đói hoành hành. Dòng người biểu tình đã sử dụng nhiều loại vật dụng như nồi rỗng và các giỏ giấy khổng lồ đựng thức ăn để thu hút sự chú ý đến yêu cầu của họ. Trong nhóm biểu tình có các tổ chức xã hội và công nhân trên khắp cả nước tập trung về văn phòng của Bộ Phát triển Xã hội Argentina. Theo một người biểu tình tên là
No More Arrest. Họ phản đối các biện pháp được chính phủ thông qua nhằm đáp ứng thỏa thuận 44 tỷ đô la của IMF. Với lo ngại tổ chức quốc tế đang can thiệp vào chính trị Argentina, ngày 17 tháng 5, Bộ Kinh tế Argentina thông báo các biện pháp bao gồm việc tăng lãi suất, khả năng can thiệp của ngân hàng trung ương và thị trường tiền tệ cùng các thỏa thuận với các chủ nợ. Động thái diễn ra khi quốc gia Nam Mỹ ghi nhận tỷ lệ lạm phát 109% trong tháng 4. Tỷ lệ này không ngừng leo thang bất chấp các biện pháp kiểm soát giá cả và tăng lãi suất thường xuyên, làm dấy lên lo ngại về bóng ma của tình trạng siêu lạm phát vốn đã tấn công nước này hơn 30 năm trước. Nam Âu đang đối mặt với một mùa hè nắng nóng khô hạn khắc nghiệt. Nhiều khu vực thiếu nước nghiêm trọng và nhiều nông dân khó tránh khỏi vụ mùa thất bát nhất trong hàng thập kỷ. Biến đổi khí hậu đang khiến Nam Âu khô và nóng hơn. Nhiều năm liên tiếp xảy ra hạn hán cũng vắt kiệt nguồn dự trữ nước ngầm. Mặt đất trở nên khô cằn ở Tây Ban Nha, miền Nam nước Pháp, Ý và các nước Bắc Phi như là Tunisia. Mực nước các dòng sông và hồ giảm thấp chưa từng thấy, đe dọa sản lượng thủy điện và nguồn cung cấp nước sinh hoạt trong mùa hè. Hiện giờ khi nhiệt độ liên tục tăng cao, các nhà khoa học cảnh báo châu Âu đang hướng thẳng đến một mùa hè khắc nghiệt nữa, không dễ chịu hơn mùa hè năm ngoái, thời điểm chứng kiến nắng nóng kỷ lục và khô hạn tồi tệ nhất 500 năm. Khô hạn đang diễn ra thường xuyên và gay gắt hơn ở Địa Trung Hải, khu vực có nhiệt độ trung bình tăng hơn 1,5 độ C so với cách đây 150 năm. Những gì xảy ra ở Địa Trung Hải phù hợp với các dự báo của khoa học về ảnh hưởng của biến đổi khí hậu. Nhà khí hậu học Wim Cherry từ Trường Đại học Tự do Bruxelles ở Bỉ cho biết, các điều kiện rất khô ở Sahara và phía nam Địa Trung Hải đang tiến dần lên phía Bắc, do đó cả khu vực sẽ trải qua điều kiện khô khốc hơn nữa. Nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến nông nghiệp, công nghiệp và các gia đình. Mặc cho những cảnh báo và khuyến cáo dài hạn, hiện công tác chuẩn bị vẫn bị trì hoãn. Nhiều khu vực nông nghiệp vẫn chưa thực hiện biện pháp tiết kiệm nước như tưới tiêu chính xác hoặc chuyển sang các loại cây chịu hạn tốt hơn như hoa hướng dương. Pháp vừa trải qua mùa đông khô nhất từ năm 1959 và giới chức đã hạn chế việc dùng nước cho các hoạt động không được ưu tiên ở khu vực hạn hán. Tây Ban Nha ghi nhận lượng mưa trong tháng 4 vừa qua chưa tới 50% mức trung bình hàng năm. Hàng nghìn người dân đang mong ngóng các chuyến xe tải chở nước uống, trong khi các khu vực như là Catalonia đã ban hành hạn chế sử dụng nước. Tình trạng thiếu nước cũng lặp lại ở Ý sau khi nước này vào năm ngoái đã trải qua đợt khô hạn khủng khiếp nhất trong 7 thập kỷ. Chuyên gia Thierry cảnh báo chúng ta phải chuẩn bị cho một tương lai thậm chí còn khô hơn và nóng hơn. Tại một trong những bến xe buýt lớn nhất Mỹ Latin ở trung tâm thành phố Sao Paulo của Brazil, hàng chục người đang kiên nhẫn chờ bước lên một chiếc xe trang trí với đèn neon và hình vẽ graffiti đầy màu sắc. Đây là chiếc xe buýt đầu tiên thuộc dự án Trung tâm Văn hóa trên những chặng đường. Mục đích là nhằm mang đến nghệ thuật và âm nhạc vào đời sống của những người lao động đầu tắt mặt tối ở Brazil. Chuyến xe hứa hẹn đem tới món ăn tinh thần cho họ mà không tốn nhiều thời gian hay là chi phí đắt đỏ giữa cuộc sống hối hả bộn bề đô thị. Xe buýt lắp đặt hệ thống âm thanh và ánh sáng chuyên nghiệp. Mỗi thứ ba hàng tuần, ban tổ chức sẽ mời các nghệ sĩ sân khấu hay ca sĩ lên chuyến xe trình diễn trước các hành khách. Bất kỳ ai cũng có thể đăng ký trực tuyến để tham gia chuyến xe hoặc thoải mái bước lên nếu còn chỗ. Trưởng dự án, ông Anderson Mauricio cho biết, mục đích chính là giúp nghệ thuật dễ tiếp cận hơn với mọi người. Ông Mauricio, 40 tuổi, cho biết ý tưởng này xuất phát từ trải nghiệm cá nhân khi từng ngồi xe buýt dòng dã 5 tiếng mỗi ngày đến trường sân khấu nghệ thuật. Tôi từng dành rất nhiều thời gian trên xe buýt, vì vậy tôi tự hỏi vì sao xe buýt chỉ là phương tiện đưa đón hành khách giữa trung tâm thành phố và ngoại ô mà lại không trở thành một trung tâm văn hóa. Ông Mauricio chia sẻ. Dự án dựa trên nguồn quỹ cộng đồng bắt đầu thực hiện năm 2019 nhưng phải hoãn lại do dịch Covid-19. Trên một chuyến xe mà phóng viên Reuters trải nghiệm có đủ hành khách với xuất thân khác nhau, từ bà cụ 84 tuổi người Brazil gốc Phi, các bạn sinh viên đến hành khách tuổi trung niên hay người đàn ông vô gia cư. Với âm nhạc và những câu chuyện, hành trình dài đằng đẵng nhưng ngắn lại, mọi người xuống xe lúc tối muộn về nhà và chuẩn bị cho một ngày làm việc mới. Nếu hỏi bất kỳ ai ở Nhật Bản nên ăn món gì khi đến thăm thành phố Hiroshima, rất có thể câu trả lời sẽ là Okonomiyaki, bánh xèo Nhật Bản, gồm có bắp cải, trứng, thịt, được áp chảo nóng và dùng kèm với nước sốt vị chua ngọt. Đặc biệt khi Hiroshima tổ chức hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo G7 từ ngày 19 đến 21 tháng 5, nhiều nhà hàng đã nghĩ ra ý tưởng mới. Họ hy vọng có thể thu hút thực khách khi biến tấu món ăn truyền thống kết hợp với nguyên liệu đặc trưng của các nước thành viên khác của G7, gồm Mỹ, Canada, Pháp, Đức, Ý và Anh. Okonomiyaki được xem là món ăn đặc trưng của vùng Kansai hoặc Hiroshima. Dù có mặt khắp nơi trên đất Nhật, nguyên liệu làm đế bánh và làm nhân thay đổi tùy từng vùng. Vào tháng 5 này, Viện Okonomiyaki, một hiệp hội các nhà hàng ở Hiroshima, đã thực hiện chiến dịch nhằm quảng bá món ăn nổi tiếng của địa phương. Bên cạnh bánh xèo Nhật Bản truyền thống, hiệp hội còn đề xuất 6 món bánh xèo đặc biệt kết hợp với burger của Mỹ, 2 bánh crepe của Pháp, món cá và khoai tây chiên phổ biến ở Anh, mì Ý,
carbonara, dưa cải bắp của Đức và cuối cùng là bánh xèo với siro cây phong của Canada. Asushi Kitora, quản lý của nhà hàng Chinchikurin thuộc Hiệp hội cho biết, chúng tôi nghĩ rằng thực khách từ nhiều nước trên thế giới sẽ muốn thưởng thức các món okonomiyaki mới lạ, phù hợp với khẩu vị và sở thích của họ. Bắt đầu với phần đế bánh đặt trên chảo nóng, sau đó anh Kitora đặt lên cá mòi chiên, tiếp theo là bắp cải, trứng và loại sốt đặc trưng của nhà hàng. Cuối cùng là vài miếng khoai tây chiên. Kết quả là món bánh xèo Nhật Bản kết hợp với món fish and chips, cá cùng khoai tây gắn liền với nước Anh. Nhà hàng cũng phục vụ món bánh xèo ăn chung với nấm truffle Ý, hai món ăn giống như là burger, bên trong có thịt bò nghiền. Món ăn có giá khoảng 1.290 Yên, khoảng 220.000 đồng. Theo Reuters, nhà hàng nhắm đến khách hàng yêu thích món ăn có giá phải chăng, hương vị sáng tạo và không gian thoải mái. Dĩ nhiên, không phải ai cũng thích thử món mới. Một du khách tên là Yamachika đang thăm thú ở Hiroshima cho biết, những người có tuổi như chúng tôi cảm thấy hơi sốc với món bánh mới. Nhưng tôi nghĩ giới trẻ sẽ thích, nhất là những ai từng đi du học ở phương Tây. Một thực khách khác, nhân viên văn phòng Shinya Osuki, cũng chưa chắc về cảm giác của mình. Tôi nghĩ nếu ăn cùng với cá và khoai tây chiên, uống lon nước ngọt thì rất ổn. Nhưng tôi không nghĩ sẽ thích ăn món này hàng ngày, anh nói. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.